Từ thành phố Douala của Cameroon, mình xin chào tất cả các bạn và tiếp tục hành trình ở Cameroon. Hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá nền ẩm thực của đất nước này và thử những cái món đặc trưng nhất ở đây. Bây giờ chúng ta bắt đầu cùng đi nhá. Và đầu tiên mình sẽ cho các bạn xem một cái món rất phổ biến trên các đường phố ở thành phố Douala, đó là món thịt chiên, thịt bê chiên. Ici. Thì đây người ta quay cả con như thế này và các bạn có thể đặt bao nhiêu các bạn tùy thích, từ 1.000 franc đến tận 5.000, 10.000 franc tùy ý các bạn. Thịt ăn rất ngon, mặc dù là như các bạn thấy thì là người ta làm không được vệ sinh cho lắm. Thì đây là thịt tươi, tại vì người ta bán rất là chạy. Khoảng tầm 4 giờ, 5 giờ chiều là khách nườm đến đây. Người Cameroon tập trung vào tất cả các quán đường phố này để ăn uống nhậu nhẹt với nhau. Rất là vui và không khí rất là náo nhiệt. Món này nhắm bia thì tuyệt vời và ở Cameroon có rất nhiều các loại bia ngon để các bạn có thể mua để nhắm. Như một người Cameroon thực thụ luôn. Rất ngon. Tu vas ouvrir les piments ou bien sans piment? Tu manges les piments, non? Mano, oui. Voilà. Waouh! T'as fait! Yeah! C'est qui? Ça c'est quoi? C'est bon, hein? C'est bon? C'est bon. Ouais, c'est très bon. Oh, raté, yaya! Oh, raté, tazo filme bino na osa mpepe talio osa sokole luto yo be kasi ba filma yo na bazo filmenga mama filme bino so kese bino ba be la kisa na camera ake la kisa na camera ndena obeto na sele no kupola zo filme nani kwa kipi obika tasimba na mundene. Wow. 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 Như các bạn thấy món cá thì có vẻ rất ấn tượng, được nướng trong một cái túi lá. Nhưng mà cái phong cảnh xung quanh đây thì không được đẹp mắt lắm, cho các bạn xem xung quanh đây cái nơi nhà hàng này. Xung quanh đây là cái đường tàu và bãi rác. Còn đây là nơi đây là nơi cô chủ cái bán hàng. Còn cái món ăn mình vừa đặt đây, ăn cùng cá và một loại bột sắn. Đáng tiếc ở đây cũng rất là nhiều ruồi. Đây là một loại cá trê họ nướng khá là ngon, vị rất là đậm đặc. Còn cái loại cá này ăn cũng rất là nạc chứ không có nhiều xương lắm. Nói chung nếu mà ăn ở trong nhà hàng bình thường thì khá là ngon đây, nhưng mà tại vì cái môi trường xung quanh thì nó tác động nhiều quá vào
thị giác và vào cái khẩu vị, do vậy mà không cảm giác được cái vị ngon nhiều lắm. Đây ạ. Trong món này thì có một loại rau, thì là cho một chút ớt và một chút cà chua cùng rất nhiều loại gia vị. Tuy nhiên gia vị thì họ làm cũng rất là ok, chấp nhận được chứ không quá đà. Tuy nhiên có khá nhiều bạn ruồi không mời mà đến đây thưởng thức cùng. Và xung quanh đây mùi cũng khá là khó chịu, từ rác rồi từ các loại chất thải khác. Chúng ta đang xem một loại quả mà chắc chắn mình biết là quả này không có ở Việt Nam. Quả này tên là Safu, rất phổ biến ở các nước Trung Phi, đặc biệt ở Cameroon. Quả này có thể thấy rất nhiều ở các món ăn ở các nước Trung Phi. Quả này có thể ăn sống, có thể chiên, có thể nấu. Quả này có giá trị dinh dưỡng rất là cao và còn được gọi là quả mận của châu Phi. Quả này được người dân châu Phi dùng để tặng nhau trong các dịp lễ hội hoặc là trong các cái dịp nào đó đặc biệt, làm quà để biếu xén. Est-ce que je peux manger? C'est possible? Quả này các bạn có thể ăn sống hoặc là có thể nấu, có thể chiên xào được như kia. Và bây giờ mình thì ăn sống quả này xem mùi vị nó ra sao. Quả này ruột rất là mềm, bở. Khi ngửi thì bạn không thấy mùi gì nhiều, nhưng mà khi nhai lên một chút ấy thì cái mùi nó đặc trưng, giống cái mùi xoài xanh. Khi các bạn ăn quả xoài xanh ấy thì các bạn sẽ mường tượng được cái mùi của hạt. Cái mùi của hạt và mùi của cái quả này khi mình ăn lên ấy thì là cái mùi giống y xì cái mùi mà khi bạn ăn một quả xoài xanh, rất là giống luôn. Quả này khi nướng lên thì bên trong trông như quả bơ màu xanh nó như này. Và mùi vị ngai ngái, cũng thơm nhưng mà ngai ngái. Wow, các bạn biết tại sao không? Các bạn biết sao không? Khi ăn nướng lên thì quả này bên trong ăn rất là chua, khác hẳn so với lại khi ăn sống. Rất là chua. Mà không biết nỗi nào cũng khá là thú vị. Rất là hay. Quả này chắc chắn Việt Nam mình không có, tại vì đây là chỉ có ở mấy nước Trung Phi này thôi. Còn cây mận Cameroon này cũng là một loại cây cổ thụ lâu năm, trông có vẻ giống cây nhãn, cây vải của Việt Nam mình. Đây là quả của nó. Một loại quả rất là đẹp, rất là thú vị đúng không ạ? Trên này có những cái chùm cây rất là sai, quả rất đẹp nữa. Hoa quả ở đây rất là nhiều và rất là ngon, đặc biệt là dứa. Ngoài ra các bạn còn có dưa hấu. C'est bon.
Xoài ở đây có rất nhiều và trông rất đẹp mắt và ăn cũng ngon tuyệt vời luôn. Các bạn có thấy những quả xoài rất là mọng và ngửi thì rất là thơm, mùi xoài tuyệt vời luôn, giống như xoài tượng, xoài cát của Việt Nam, rất là ngon. Và có một điều đáng quý đây là xoài bản địa, xoài Cameroon người ta trồng ở đây. Và hy vọng đây là sản phẩm của nông dân trồng cây tự nhiên chứ không có thêm thuốc thang gì hết. Và bây giờ mình sẽ ăn thử một quả, giá một quả là 500 franc, cũng gần $1 chứ không ít gì, nhưng mà chắc là đáng đồng tiền bát gạo và trông rất là đẹp, rất là ngon. Như anh bán hàng anh bảo đây là xoài này của Cameroon và được trồng ở miền Bắc Cameroon. Các bạn có thể thấy ngon, đẹp. Bây giờ chỉ còn chờ xem là khẩu vị ăn như thế nào nữa thôi. Ngọt thơm, tuyệt vời, hết ý con bà tí, không thể chê được, ngon tuyệt vời luôn. Giống y như xoài cát và xoài cát, xoài tượng của Việt Nam, mà cái loại xoài ngon nhất mà mình từng được ăn. Ở châu Phi có rất nhiều xoài nhưng mà không phải xoài nào cũng ngon. Có những loại xoài rất là nhỏ, ăn không ngon một loại xoài này. Và đây là lần đầu tiên ở châu Phi mình tìm được một loại xoài ngon như thế này. Thơm, ngon, thơm nức nở luôn. Ngửi vào mũi là thấy thơm kinh khủng. Đúng một loại xoài thượng hạng. Ngon quá ăn, ngon tuyệt cú mèo, không thể tả hết cái sự ngon của cái quả xoài này. Cameroon là những quán bán thịt nướng, cá nướng rất là nhiều. Đồ nướng ở đây rất là thịnh hành. Như các bạn được xem thì đây là món thịt đã được trần qua, sau đó khi khách đặt đi họ sẽ quay lên rồi nấu cùng chuối và hành. Và món thịt lợn quay này được ăn cùng một loại sốt, và loại sốt này được làm từ hạt tiêu, cà chua, các loại rau, hành, tỏi trộn với nhau và ớt, tạo lên một cái hương vị lẫn lộn cũng khá là ngon, cũng không đến nỗi nào, hơi cay cay một chút thôi. Món này ở Cameroon người ta bán rất nhiều khắp nơi trên đường phố. Và uống cùng một loại bia Cameroon này tuyệt vời luôn, bia bản địa của Cameroon. Và bên cạnh đó thì còn có một vị khách ngồi cạnh, mình cũng mới ăn luôn cho vui, một anh bạn người Cameroon rất là thú vị. Bây giờ đang ngồi thưởng thức món này, nhấm bia Cameroon.
Những quán ăn đường phố ở Cameroon này bình thường là rất là đông. Bây giờ mới khoảng tầm gần 5 giờ chiều. Bàn ghế còn chưa đầy lắm, nhưng lát nữa thì mọi người sẽ đến tràn ngập luôn. This manioc, right? Yes, yes. And that is? Gari. Gari, what is gari? Gari is also Manioc. cassava. Also cassava? Yes. But different color. No, they put it, they mix it with oil. With oil? Red oil, Oh, yes. okay. I see. Okay, so I will take that one. You take it this, okay. Is it okay? That's too much. It's okay. That's It's too okay. much, okay. Yeah, but that's okay. Okay. That is cochon, right? This is pork. No, it's not pork. It's not pig. It's not pig. Cow meat. Cow meat. Okay, and, I see. Kanda. That's okay. Look at it. You like it? Yes. Trông vẻ hơi giống cá lợn một chút nhưng mà hy vọng ăn sẽ ngon. Món này tên là Eru, cũng là một món rất yêu thích trên cái ẩm thực đường phố ở Cameroon. Như các bạn có thể thấy là cái bột sắn này khác với bột sắn khác là ở đây họ cho thêm dầu vào, thế nên nó tạo thành cái màu vàng như này. Và ăn cùng một loại lá. Lá này là tên là lá Eru, là một cái loại lá mà có lẽ là mình không thấy ở các nước khác mà chỉ có ở cái vùng Trung Phi này thôi, đặc biệt ở Cameroon rất là nhiều. Đây là một cái loại cây dại mà họ trồng rất là nhiều để lấy lá để nấu thành cái món này. Và món này ăn cùng với lại thịt, có thể ăn thịt lợn, có thể ăn thịt bò. Nói chung là rất là nhiều mỡ. Món này ăn rất là rất nhiều mỡ và như các bạn thấy là rất là hơi cay một chút. Không quá cay vẫn ăn được nhưng mà hơi cay. Ăn nói chung là cũng được, không đến nỗi nào. Chỉ có điều là rất nhiều mỡ. Và đây là giới thiệu với các bạn là một đặc sản rất đặc trưng của Cameroon. Và xung quanh cái quán này các bạn thấy mọi người rất là niềm nở, mọi người rất là cởi mở và mọi người chỉ bảo rõ ràng, mọi người giải thích cho đây là cái món gì và làm từ thành phần như thế nào. Nói chung ở Cameroon mọi người rất là thân thiện. Để cho các bạn xem một lần nữa cụ thể cái món này. Cái lá Eru người ta cắt nhỏ ra xong người ta nấu với cái thịt bò. Và ở Cameroon thì người ta gọi đây là một loại súp. Mình mua cái món này ở ngoài đường và vào một cái quán uống bia cùng những người dân bản địa, rất là hay, mọi người rất là niềm nở, rất là hiếu khách và rất là thân thiện luôn. Bonjour. Il est encore pour ma part, j'en ai encore 2 bols. Pour 2 personnes. C'est pas ça. Comment je filme? Il est venu jouer ici là. C'est un documentaire. Pas chichi. Il me dit ça à moi, c'est pas moi qui tu vas envoyer ta poutine. Il y a poutine que maintenant on a eu la vidéo au Cameroun. En Afrique, on aime poutine. En Afrique, on aime poutine. Đây là món cháo Cameroon. Mình vừa hỏi người ăn ở đây thì người ta bảo đây là món cháo làm từ gạo, làm từ cơm. Món này ăn cùng một loại bánh làm từ bột như này chắc là không gì đặc biệt lắm, để ăn thử xem sao. À, đây là bánh làm từ bột gạo, ăn cũng khá ngon. Bây giờ thử ăn cháo xem sao, xem có ngon cháo Việt Nam không. Wow. Rất là ngọt, họ cho rất nhiều đường.
Chắc chắn nó không ngon bằng cháo Việt Nam được. Cháo Việt Nam ngon hơn rất nhiều. Đây họ cho rất nhiều đường. Không ngờ ở tận Cameroon mà tìm một món cháo rất giống món cháo ở Việt Nam. Ở nhiều nước châu Phi thì món này không có, mặc dù là họ cũng có rất nhiều gạo. Cameroon là nước duy nhất mình tìm được món này. Và vừa ăn vừa nhớ đến Việt Nam, nhớ cái món cháo rất là ngon Việt Nam. Món cháo Việt Nam có nhiều loại hơn rất là nhiều. Ở đây chỉ có mỗi cái này thôi. Gạo người ta xay ra thành bột xong rồi nấu cháo rồi cho đường vào thế là hết. Cũng ngon, cũng dễ ăn nhưng mà thua xa cháo Việt Nam. Quán này rất là đông khách, mọi người đứng ăn cháo ở đây rất là nhiều. C'est bon? C'est bon? Très bon, à, très bon. Très bon, rất là ngon. La pluie de riz. Đấy, chú này chú bảo là đây là cháo làm từ bột gạo, ăn rất là ngon. Rất nhiều người đứng ăn ở đây. Cô bé này có vẻ đứng bán hàng hay là đang đói, có thể mời vào ăn. Cô bé bán hàng rong này còn nhỏ, có vẻ như đang đói và đứng nhìn từ đấy giờ nên mình mua cho một suất để ăn. Đây là một hàng bán đồ ăn đường phố rất là thú vị. Món ăn ở đây khác so với những ở nơi khác. Các bạn có thể thấy đây là một loại bánh người ta làm bằng bột ngô gói trong lá dong như này, trông rất là đẹp mắt, trông như một loại bánh chưng hoặc là một loại bánh tép của Việt Nam. Và bạn có thể ăn cùng chuối. Đây là cơm và người ta sẽ cho một loại sốt nữa vào, trông rất đẹp mắt đúng không ạ? Rất đặc trưng của Cameroon. Đây là một loại sốt ạ. Đây là sốt. Rất là hay. Ăn cùng cá nữa. Có thể ăn cùng cá. Ramène-moi le yam là-bas. Elle a un PM même. Ça fait vraiment le yam là-bas. Voilà. Le reste, le machin, non, gars. Elle a perdu. On va partir avec quoi planter. Ramène-moi le yam là-bas. Non, laisse les un planter. Elle a perdu. C'est bon? Ah, c'est bon. Quel ça? Bây giờ mình đã ở cùng với một anh bán hàng rong trên đường phố. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem anh ta bán cái gì. Trên các đường phố của Cameroon người ta bán rất nhiều các loại sản phẩm như thế này. Đây là cái hạt quả cacao mà người ta dùng để làm cacao, làm cà phê đấy. Đây cũng là một loại cacao nữa. Một loại cacao để đắng hơn so với loại này. Và đây cũng là một loại cacao. Tuy nhiên có một cái đặc biệt nhất, các bạn nhìn đây. Đây chính là các cái rễ nhân sâm của Cameroon. Người ta bán rất nhiều trên đường phố. Rễ nhân sâm. Và những cái rễ nhân sâm này mình có thể mua để ăn trực tiếp, hoặc có thể mang về nấu thuốc. Không biết rễ nhân sâm này là có giống rễ nhân sâm của Hàn Quốc không, có giá trị tương tự như vậy không, nhưng mà bây giờ mình thử ăn xem nó ra sao. Anh bán hàng này anh bảo là cái này ăn rất là ngon và có thể ăn trực tiếp như thế này. Nghe người cái mùi thì đúng là mùi nhân sâm, đúng mùi nhân sâm, khá là thú vị. Ồ, rất ngon các bạn ạ, rất là ngon. Đúng nhân sâm thật, rất là ngon. Ôi, mùi rất là ngon, cay cay, ngọt ngọt, tuyệt vời, ăn rất là hay. Đây có thể nhân sâm xịn, nhân sâm thật chẳng hạn. Bạn nào muốn thử để sang Cameroon thử và muốn xuất nhập khẩu chẳng hạn thì sang Cameroon mua sản phẩm để về Việt Nam, biết đâu được sẽ trở thành triệu phú, tỷ phú sắp tới. Và đây người ta bán này rất là rẻ, chỉ có 200 franc thôi, rất là rẻ. Rất ngon. Nhân sâm Cameroon, nhân sâm châu Phi đây ạ.
Cái bông. Các bạn thử nhé, khi nào mà sang Cameroon thì nhất định phải thử cái món nhân sâm này, bán rất nhiều trên đường phố. Bon, natural. Anh đánh vào đây là cái sản phẩm này, sản phẩm tự nhiên, lấy tự nhiên về chứ không phải là trồng cái nhân tạo gì hết. Hiện nay mình đang ở một nhà hàng có lẽ là nhà hàng nổi tiếng nhất ở thành phố Douala này. Nhà này tên là Saiga Africa. Nhà này bán các đặc sản nổi tiếng nhất của Cameroon và những đặc sản đây cũng được coi là ngon nhất ở thành phố này. Và đương nhiên là khi đến Douala thì không thể bỏ qua nhà hàng này được mà phải đến đây thăm. Nhà này được bày trí rất đẹp, cuối tuần còn có nhạc sống nữa. Cảnh trí nếu mà được xếp vào hạng sao thì nhà hàng này được coi là nhà hàng 4 sao. Rất là khang trang, rất là đẹp. Và điều đặc biệt nữa, nhà hàng này cũng đã từng là nơi đến ăn uống của rất nhiều vị khách nổi tiếng. Các bạn có thể thấy đây còn có Bob Marley, một nhạc sĩ nổi tiếng của Jamaica, và nhiều ca sĩ, nhạc sĩ nổi tiếng của châu Phi khác nữa. Và món mình đặt ở nhà này là một món đặc sản của thành phố Douala. Món này tên là Ndolé. Ndolé là một loại lá xanh. Ở đây người ta còn gọi là đây là một loại spinach đắng, tại vì vị nó hơi đắng. Và như bạn biết thì phía nam của Cameroon được bao bọc bởi biển Thái Bình Dương, do vậy là hải sản thấy rất là nhiều. Và còn gì thú vị hơn là kết hợp cái món Ndolé đặc sản của Cameroon này với hải sản, và do vậy mình đã đặt món Ndolé với tôm và cá để ăn thử xem nó sẽ như thế nào. Cái khẩu phần này rất là to và giá của món này là 6.500 franc. Họ cho gia vị hơi mặn một chút, tuy nhiên vẫn có thể ăn được. Và cá họ cắt ra thành miếng nhỏ như này chứ không phải để cả con rất to. Và tôm cũng rất là nhỏ, chung là khá tiết kiệm chứ không phải là cái loại là to. Và đây là một nhà hàng 4 sao, do vậy mà ở đây chiếu là khách nước ngoài. Các bạn ở trong phòng kia các bạn có thể thấy chiếu là người da trắng, người nước ngoài đến rất nhiều ăn ở đây. Người bản địa có lẽ là ít người đến ăn ở đây tại vì là giá đây cá khá cao. Tuy nhiên ở đường phố thì ẩm thực của Cameroon rất là phong phú và rẻ tiền, do vậy mà họ chắc là cũng đủ nơi để có thể tìm được món ăn thích hợp cho mình. Rau này mặc dù được gọi là rau spinach đắng nhưng mà nó không hề đắng chút nào cả. Ăn nó giống rau muống của mình, xong là cắt nhỏ ra, xong là trộn các loại gia vị rồi hải sản trộn lẫn với nhau. Các bạn có thể tưởng tượng như vậy, ăn nó giống y xì như vậy. Rau này ăn rất là ngon chứ không khó ăn như các loại rau khác. Cá đây họ rán cháy lên rồi, xong sau đó họ mới cho vào đây để họ nấu cùng các cái gia vị này. Và thành phần của cái món này ngoài cái rau spinach đắng này ra còn có hành, tỏi và hạt lạc. Họ giã ra, xong họ xay nhuyễn ra, xong họ trộn vào. Do vậy mà các bạn ăn, các bạn có thể cảm nhận thấy rõ là trong này có lạc. Ăn rất là ngon, rất đậm đà, rất là ngon. Có một cái vị đó thơm của lạc. Và cho các bạn xem một lần nữa cái món Ndolé này. Và cùng món Ndolé từ một nhà hàng 4 sao của thành phố Douala, Cameroon, mình xin kết thúc video của mình về ẩm thực ở đây. Và hy vọng qua đó các bạn có thể tìm hiểu đôi chút về nền ẩm thực của đất nước Cameroon. Và đương nhiên là mình rất hy vọng là các bạn thích video vừa rồi. Rất cảm ơn sự theo dõi và ủng hộ của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo về những trải nghiệm rất là lý thú và tuyệt vời ở đất nước Cameroon này. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn từ đất nước Cameroon.